Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 6 tháng 9. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Trung Quốc tiếp tục thực hiện chiến dịch vùng xám, làm dậy sóng vùng trời trên eo biển Đài Loan. Cơ quan phòng vệ Đài Loan MND vừa cho biết, có ít nhất là 19 máy bay quân sự Trung Quốc đã bay vào vùng nhận dạng phòng không phía tây nam Đài Loan ADIZ vào hôm qua. Trước áp lực ngày càng gia tăng từ phía bên kia eo biển, Đài Loan đang không ngừng nâng cao năng lực quân sự. Trong đó, Hải quân Đài Loan cho biết họ đang có kế hoạch cải tạo cảng Ô Khâu ở huyện Kim Môn để tăng cường khả năng phòng thủ và tuần tra trước các vụ xâm phạm lãnh hải từ phía Trung Quốc đại lục. Mỹ gần đây cũng gia tăng sự hiện diện quân sự gần vùng biển Hoa Đông nhằm kiềm tỏa Trung Quốc. Quân đội Mỹ gần đây đã liên tục điều động máy bay cảnh báo sớm do thám gần Trung Quốc. Cập nhật tình hình ở Afghanistan, hôm 5 tháng 9, phát ngôn viên của Taliban cho biết lực lượng này đã tiến vào thủ phủ tỉnh Panjshir trong nỗ lực đánh bật lực lượng kháng chiến ra khỏi các cứ điểm quan trọng. Nhiều cuộc đụng độ ác liệt đã diễn ra. Giữa tình hình hỗn loạn, Mỹ vẫn đang nỗ lực tìm đường sơ tán công dân Mỹ và các nước đồng minh còn kẹt lại tại Afghanistan bằng việc sử dụng các máy bay dân sự. Những thông tin đáng chú ý khác. Đảo chính tại Guinea, phe nổi dậy tuyên bố giải tán hiến pháp. Biểu tình phản đối luật nông nghiệp mới của Ấn Độ. Trung Quốc tiếp tục tặng vật tư y tế cho Myanmar. Dịch Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp trên toàn cầu do biến thể Delta. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Trung Quốc tiếp tục thực hiện chiến tranh vùng xám, làm dậy sóng vùng trời trên eo biển Đài Loan. Cơ quan phòng vệ Đài Loan MND vừa cho biết, có ít nhất là 19 máy bay quân sự Trung Quốc đã bay vào vùng nhận dạng phòng không phía tây nam Đài Loan ADIZ vào hôm qua, đánh dấu lần xâm nhập thứ tư trong tháng 9. Cụ thể, 10 máy bay tiêm kích J-16 và 4 máy bay tiêm kích S-30, 4 máy bay ném bom tầm xa H-6 và 1 máy bay chống ngầm Y-8 đã xâm nhập vào không phận Đài Loan từ phía tây nam hòn đảo, trước khi áp sát quần đảo Baratat cách Đài Bắc 850 km. Ngay lập tức, không quân Đài Loan đã điều động các chiến đấu cơ để cảnh báo và ngăn chặn máy bay Trung Quốc, trong khi các hệ thống tên lửa đất đối không được triển khai để đánh chặn từ xa. Đây được xem là đợt điều động quy mô lớn của Trung Quốc với các oanh tạc cơ có khả năng mang theo vũ khí hạt nhân. Trước đó, vào hôm 15 tháng 6, Trung Quốc đã điều động 28 máy bay quân sự tiến vào vùng ADIZ của hòn đảo, 2 ngày sau khi nhóm G7 nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình và ổn định trên toàn eo biển Đài Loan. Trung Quốc thường thực hiện các cuộc xâm nhập như vậy để nhắc nhở Đài Loan, độc lập đồng nghĩa với chiến tranh, đồng thời uy hiếp hòn đảo không được bắt tay với quốc tế để chống lại Bắc Kinh, nhất là Mỹ, nhà cung cấp vũ khí chính của Đài Loan. Không rõ mục đích của Trung Quốc trong lần điều động máy bay quân sự lần này là gì. Giới quan sát cho rằng động thái này có thể xuất phát từ việc một tàu chiến và một tàu tuần duyên của Mỹ đã đi qua eo biển Đài Loan vào cuối tháng trước. Trong khi đó, Trung Quốc luôn mô tả các cuộc xâm nhập hay tập trận của mình là cần thiết để bảo vệ chủ quyền đất nước và đối phó với sự thông đồng giữa Đài Bắc và Washington. Tuần trước, cơ quan phòng vệ Đài Loan đã cảnh báo về việc lực lượng vũ trang của Trung Quốc có thể làm tê liệt hệ thống phòng thủ của hòn đảo và giám sát nhất cử nhất động của Đài Bắc. Trước áp lực ngày càng gia tăng từ phía bên kia eo biển, Đài Loan đang không ngừng nâng cao năng lực quân sự. Trong đó, Hải quân Đài Loan cho biết họ đang có kế hoạch cải tạo cảng Ô Khâu ở huyện Kim Môn để tăng cường khả năng phòng thủ và tuần tra trước các vụ xâm phạm lãnh hải từ phía Trung Quốc đại lục. Trong báo cáo ngân sách năm 2022 của Bộ Quốc phòng Đài Loan, Bộ Tư lệnh Hải quân cho biết họ sẽ phân bổ ngân sách 1.165 tỷ Đài tệ, tương đương 42,18 triệu đô la Mỹ cho năm tài khóa 2022-2027 để nâng cấp cảng. Theo đó, Ô Khâu hiện tại chỉ duy nhất một cầu cảng cơ bản, được xây dựng cho mọi hoạt động vận chuyển người và hàng hóa. Vậy nên các hoạt động vận tải, phòng thủ và tuần tra không thể tiến hành trong điều kiện cấp bách, cũng như cảng này không thể tiếp nhận nhiều tàu trú tránh trong điều kiện mưa to gió lớn. Hải quân Đài Loan cho biết, trong những năm gần đây, Đài Loan đang phải đối mặt với sự gia tăng của các vụ đánh bắt cá trái phép của Trung Quốc trong hải phận của hòn đảo. Điều này đã gây nguy hiểm cho an ninh của cảng, cũng như phá hủy tài nguyên biển và ngư nghiệp. Do đó, nhu cầu cấp thiết là phải cải thiện khả năng tuần tra và phòng thủ của cảng. Hải quân cho rằng, điều quan trọng nhất là phải cải thiện cảng Ô Khâu để nâng cao năng lực vận tải, xếp dỡ hàng hóa và tuần tra khu vực. Theo báo cáo ngân sách, quy hoạch hành chính và thiết kế dự án sẽ kéo dài từ năm 2022 đến năm 2023, trong khi việc xây dựng sẽ chính thức bắt đầu vào năm 2025. Việc cải tạo dự kiến sẽ hoàn thành vào năm 2027.
Viện Quốc phòng và An ninh đã cảnh báo rằng xung đột vùng xám bao gồm các vụ đánh bắt cá trái phép của Trung Quốc. Mỹ gần đây cũng gia tăng sự hiện diện quân sự gần vùng biển Hoa Đông nhằm kiềm tỏa Trung Quốc. Quân đội Mỹ gần đây đã liên tục điều động máy bay cảnh báo sớm và do thám gần Trung Quốc. Giới quan sát cho rằng Washington đang cố gắng theo dõi các vụ thử tên lửa đạn đạo của Bắc Kinh, nhưng các động thái này hẳn là nằm trong tầm ngắm của Trung Quốc. Hôm 5 tháng 9, Tổ chức Sáng kiến điều tra tình hình chiến lược Biển Đông SCSPI đã công bố một máy bay cảnh báo sớm RC-135S của Không quân Mỹ đã tiến hành trinh sát cận bờ biển của Trung Quốc từ biển Hoàng Hải trong ngày 4 tháng 9 và ngày 5 tháng 9. Trong cả hai ngày, máy bay Mỹ cất cánh từ căn cứ không quân Canada ở Okinawa, Nhật Bản, băng qua vùng nhận dạng phòng không của biển Hoa Đông của Trung Quốc và tiến hành các hoạt động trinh sát cận cảnh phía nam Thanh đảo tỉnh Sơn Đông, miền đông Trung Quốc, cách mục tiêu chưa đầy 20 hải lý và cách xa lãnh hải của Trung Quốc hàng dặm. SCSPI cũng lưu ý rằng chiếc RC-135S gần đây đã hoạt động thường xuyên trên biển Hoàng Hải, biển Hoa Đông và Biển Đông. Chuyên gia quân sự Song Zongbin cho biết, nhiệm vụ chính của máy bay RC-135S là phát hiện tên lửa đạn đạo, vì nó có thể thu thập tín hiệu điện tử, sử dụng hệ thống radar để xác định vị trí phóng và sử dụng các thiết bị quang học và hồng ngoại để theo dõi tên lửa đạn đạo trong thời gian thực. Song việc cử RC-135S thường xuyên thực hiện các hoạt động do thám áp sát gần Trung Quốc cho thấy Washington đang rất cảnh giác với các vụ thử tên lửa đạn đạo của Bắc Kinh. Được biết vào tháng 8, lực lượng tên lửa của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc BOI đã phóng thành công 2 tên lửa tầm ngắn thông thường loại mới trên sa mạc phía Tây Trung Quốc trong một cuộc tập trận. Cục An toàn Hàng hải thông báo, Trung Quốc đã và đang tổ chức các cuộc tập trận quân sự ở eo biển Bục Hải và Bắc Hoàng Hải trong thời gian từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 12 tháng 9. Ông Song nói, kể từ khi máy bay do thám của Mỹ xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không của Trung Quốc, BOA đã phải theo dõi và xác định nó và khi cần thiết sẽ xuất kích để đánh chặn. Cập nhật tình hình ở Afghanistan, hôm 5 tháng 9, phát ngôn viên của lực lượng Taliban Bilal Karimi cho biết họ đã tiến vào thủ phủ tỉnh Panjshir, cách thủ đô Kabul 130 km về phía bắc, trong nỗ lực đánh bật lực lượng kháng chiến ra khỏi các cứ điểm quan trọng. Bilal cho biết rằng đã có rất nhiều cuộc đụng độ ác liệt giữa hai bên tại khu vực Bazarak, nhưng không cho biết tình hình thương vong của cả hai. Đáp lại, phát ngôn viên của Mặt trận Kháng chiến Quốc gia Afghanistan, gọi tắt là NRFA, Fahim Datti cho biết những thông tin trên hoàn toàn là sai lệch và cáo buộc Taliban đã nói dối mọi người nhằm che đậy sự thất bại và tổn thất lớn trong các cuộc tấn công vào thung lũng Panjshir. Bên cạnh đó, người phát ngôn của NRFA khẳng định họ sẽ không bao giờ đầu hàng và sẽ tiếp tục chống lại mọi cuộc tấn công của Taliban. Hôm 4 tháng 9, một tổ chức cứu trợ có trụ sở tại Ý cho biết Taliban hiện đã thiệt hại rất nhiều, ước tính có khoảng từ 600 đến 1.000 tay súng bị tiêu diệt trong các cuộc tấn công, nhiều tay súng bị thương hoặc bị bắt làm tù binh. Với địa hình hiểm trở, Panjshir được mệnh danh là cứ điểm dễ phòng thủ nhưng khó tấn công khi chỉ có một con đường duy nhất thông thường với thế giới bên ngoài. Nhiều chuyên gia quân sự cho rằng Panjshir có nhiều nét tương đồng với Nhai Đình, một địa danh nổi tiếng trong thời Tam Quốc Trung Quốc, khi một bên phòng thủ chỉ cần bố trí nhân lực phục kích là có thể đánh lui được bất kỳ đội quân nào tiến vào. Thật vậy, trong quá khứ, Panjshir từng là nấm mồ của Liên Xô khi từng lớp xe tăng của Liên Xô bị tiêu diệt tại đây. Và hơn 20 năm trước, cũng chính Taliban đã bị thất thủ tại nơi này. Không chỉ ở Panjshir mà hiện tại, trên khắp lãnh thổ Afghanistan, quân chúng và nhân dân đã đồng loạt nổi dậy và xuống đường nhằm phản đối chính quyền Taliban. Những cuộc biểu tình nhỏ lẻ đòi bảo vệ quyền lợi phụ nữ được tổ chức ở nhiều nơi khác nhau và trên cả nước, và ngày càng có nhiều các nhóm dân quân được thành lập để đánh phá Taliban, khiến cho lực lượng này phải dàn mỏng khắp cả nước. Dưới tình hình hỗn loạn, Mỹ vẫn đang nỗ lực tìm đường sơ tán người dân muốn rời khỏi Afghanistan. Mới đây, nghị sĩ Hoa Kỳ Michael Walzer đã kêu gọi Bộ Ngoại giao nước này cần khẩn trương làm việc với các tổ chức phi chính phủ trong việc tăng cường sơ tán công dân Mỹ và các nước đồng minh còn kẹt lại Afghanistan bằng việc sử dụng các máy bay dân sự. Hôm 4 tháng 9, trong một bức thư gửi cho Ngoại trưởng Antony Blinken, ông Walzer cho biết hiện có một số tổ chức phi chính phủ thông báo rằng họ đã sắp xếp được các chuyến bay dân sự để bay đến thủ đô Kabul và hiện đang đợi chính phủ Mỹ và Afghanistan cho phép. Theo ước tính của ông Walzer, hiện có khoảng trên dưới 2.000 công dân Mỹ còn đang kẹt lại tại Afghanistan và hàng nghìn công dân Afghanistan đủ điều kiện xin thị thực, đặc biệt là đang phải trốn tránh sự truy quét của Taliban và chờ cơ hội để vào sân bay quốc tế Kabul. Khoảng 124.000 người đã được sơ tán vào tháng trước khỏi Kabul trong một cuộc không vận lớn do Mỹ dẫn đầu, gồm các công dân Mỹ và nước ngoài khác, cũng như những người Afghanistan đã từng cộng tác với chính quyền cũ, khi Taliban lật đổ chính quyền của Tổng thống Ashraf Ghani. Ông Walzer không nói rõ có bao nhiêu chuyến bay đang chờ được cấp phép để vào Afghanistan và văn phòng của ông cũng không có bình luận gì thêm.
Tuy nhiên, ông cho biết các tổ chức phi chính phủ sẵn sàng chia sẻ bản kê hành khách của họ nhằm giúp chính phủ Hoa Kỳ tiến hành các cuộc kiểm tra và ưu tiên phù hợp. Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ không có bình luận ngay lập tức về lá thư của ông Walzer. Người phát ngôn Ned Price nói với phóng viên hôm 2 tháng 9 rằng Hoa Kỳ đang tư vấn cho các nhóm tư nhân tổ chức các chuyến sơ tán như vậy theo từng trường hợp cụ thể, nhưng nhấn mạnh sẽ có những rủi ro nhất định như việc thiếu hụt nhân viên mặt đất và kiểm soát không lưu tại Afghanistan. Ngoài ra, các máy bay dân sự cũng sẽ là mục tiêu dễ tấn công bằng tên lửa khi hiện tại sân bay quốc tế Kabul hầu như không còn được bảo vệ tốt bởi các tổ hợp phòng không cũng như lực lượng canh gác. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Hôm 5 tháng 9, lực lượng đặc nhiệm của Guinea Conakry đã tiến hành một cuộc đảo chính ở thủ đô Conakry nhằm lật đổ chính phủ và giải tán hiến pháp, trong một động thái được cho là mở màn cho cuộc tranh giành quyền lực ở quốc gia Tây Phi vốn đang gặp nhiều bất ổn nội bộ. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng nước này cho biết cuộc tấn công vào dinh tổng thống phe nổi dậy đã bị dập tắt và đã có báo cáo thương vong ở cả hai phía. Một số nguồn tin cho biết, đơn vị đặc nhiệm dẫn đầu bởi Mamadi Doumbouya, một cựu lính Lê Dương Pháp, đã tấn công vào dinh tổng thống ở Conakry sáng sớm hôm qua. Trong chương trình phát sóng, một binh sĩ chưa xác định được danh tính đã khoác trên mình lá cờ của Guinea và được bao quanh bởi 8 binh sĩ vũ trang khác, cho biết họ có kế hoạch thành lập một chính phủ chuyển tiếp nhưng không cung cấp thêm thông tin. Người lính này phát biểu sau khi các video được chia sẻ trên mạng xã hội, mà Reuters không thể xác thực ngay lập tức, cho thấy tổng thống nước này Alpha Condé đã bị lực lượng đặc biệt của quân đội bao vây trong một căn phòng. Trước đó, các video được chia sẻ trên mạng xã hội cho thấy các phương tiện quân sự tuần tra trên đường phố Conakry và một nguồn tin quân sự cho biết cây cầu duy nhất nối đất liền với khu phố Kalum, nơi có dinh tổng thống và hầu hết các trụ sở của Bộ Chính phủ đã bị phong tỏa. Nguồn tin cho biết thêm, nhiều binh lính, một số được trang bị hỏa lực mạnh, được bố trí xung quanh dinh tổng thống và các cơ quan trọng yếu. Hôm 5 tháng 9, ít nhất nửa triệu nông dân Ấn Độ đã tổ chức nhiều cuộc biểu tình nhằm kêu gọi chính phủ của Thủ tướng Narendra Modi bãi bỏ luật nông nghiệp mới. Theo cảnh sát nước này, các cuộc biểu tình nổ ra ở thành phố Muzaffarnagar ở bang Uttar Pradesh, miền Bắc Ấn Độ, nơi đa số người dân sống bằng nghề nông. Rakesh Tikai, một nhà lãnh đạo nông nghiệp nổi tiếng cho biết, các cuộc biểu tình của nông dân sẽ tiếp tục đến khi nào chính phủ Ấn Độ lắng nghe yêu cầu của chúng tôi. Như quý vị đã biết, cuộc đấu tranh giành độc lập của Ấn Độ kéo dài trong 90 năm. Vì vậy, chúng tôi sẽ tiếp nối truyền thống đó, chiến đấu không ngừng nghỉ vì cuộc sống của nông dân. Trong 8 tháng qua, hàng trăm nghìn nông dân nước này đã tổ chức rất nhiều cuộc biểu tình khắp cả nước nhằm phản đối chính sách nông nghiệp mới, trong đó cho phép nông dân được bán trực tiếp nông sản mà không cần thông qua các chợ đầu mối do chính phủ quản lý. Chính phủ cho biết điều này sẽ có lợi cho nông dân và giúp họ bán được giá hơn. Tuy nhiên, các nông dân cho rằng điều này sẽ chỉ làm tổn hại đến sinh kế của họ và khiến cho họ dễ bị các thương lái ép giá, cũng như hạn chế khả năng thương lượng với các nhà bán lẻ và nhà sản xuất lớn. Nông nghiệp là một lĩnh vực rộng lớn, nuôi sống gần hơn một nửa trong số hơn 1,3 tỷ người của Ấn Độ và chiếm khoảng 15% trong nền kinh tế 2,7 nghìn tỷ đô la của đất nước. Ở một diễn biến khác, hôm 5 tháng 9, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã tổ chức một buổi lễ trao tặng vật tư y tế phòng chống Covid-19 cho bang Shan của Myanmar tại thành phố Ruli, ở tỉnh Vân Nam, miền Tây Nam Trung Quốc. Được biết, đây là lô vật tư hỗ trợ chống dịch thứ hai mà Trung Quốc tặng cho Myanmar. Lô hàng này có trị giá khoảng 2,97 triệu nhân dân tệ, bao gồm găng tay phẫu thuật, mặt nạ, bộ quần áo chống chất nguy hiểm HAMAS, thuốc, bộ dụng cụ xét nghiệm axit nucleic và máy tạo oxy. Nguồn viện trợ này sẽ được chuyển đến Ban San thông qua cảng Quan Ninh ở biên giới Vân Nam sau buổi lễ. Trước đó, hôm 27 tháng 8, Bắc Kinh đã gửi tặng lô vật tư y tế đầu tiên cho Ban Kachin trị giá hơn 1,55 triệu nhân dân tệ, tương đương khoảng 240.000 đô la Mỹ qua cảng Hokiao ở thành phố biên giới Tacchong của Vân Nam. Chính quyền các địa phương ở khu vực biên giới của Trung Quốc và Myanmar đã hợp tác và hỗ trợ lẫn nhau trong việc chống lại đại dịch, bao gồm cả việc thiết lập một cơ chế phòng ngừa và kiểm soát chung để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh qua biên giới. Biến thể Delta dễ lây lan đã khiến cho tình hình dịch Covid-19 ở nhiều quốc gia trên thế giới đang diễn biến phức tạp, với sự gia tăng số ca nhiễm và tử vong do loại virus này, theo số liệu ghi nhận đến ngày 4 tháng 9. Hoa Kỳ vẫn đang dẫn đầu thế giới về các trường hợp và tử vong do SARS-CoV-2. Theo Trung tâm Khoa học và Kỹ thuật Hệ thống CSSI tại Đại học Johns Hopkins, số ca bệnh của nước này đã đạt ngưỡng 39.905.855 trường hợp dương tính. Số người tử vong lên tới 648.106 người, trong đó số ca mắc mới mỗi ngày là 163.273 ca. Vương quốc Anh đã ghi nhận 37.578 trường hợp nhiễm COVID-19 mới trong 24 giờ qua, nâng tổng số trường hợp nhiễm COVID-19 ở nước này lên 6.941.611 trường hợp nhiễm.
Nước này cũng đã báo cáo 120 trường hợp tử vong liên quan đến coronavirus, nâng tổng số người chết trên toàn quốc lên 133.161 người. Trong khi đó, Nga cũng phát hiện 18.780 ca mắc nCoV trong vòng một ngày qua, nâng tổng số ca nhiễm trên toàn quốc lên tới 6.993.954 trường hợp. Trong khi đó, số ca tử vong trên toàn quốc tăng thêm 796 người. Ở khu vực châu Á, tại Nhật Bản có 16.012 ca nhiễm COVID-19 đã được ghi nhận trong vòng 24 giờ, nâng tổng số ca nhiễm ở nước này lên 1.561.606 ca. Số ca tử vong do coronavirus ở nước này đã lên tới 16.329 người. 21 trong số 47 quận của Nhật Bản đã được công bố tình trạng khẩn cấp. Còn Thái Lan ghi nhận 15.942 ca nhiễm COVID-19 mới trong vòng một ngày, nâng tổng số ca nhiễm COVID-19 mới lên 1.265.082 ca nhiễm. Trong đó, nước này ghi nhận thêm 257 trường hợp tử vong mới, nâng tổng số ca tử vong của cả nước lên 12.631 người. Việt Nam đã báo cáo 9.521 trường hợp COVID-19 mới vào ngày 4 tháng 9, nâng tổng số ca nhiễm của cả nước lên 511.170 trường hợp. Số liệu tử vong do virus đã tăng lên 317 trường hợp trong vòng 24 giờ qua, nâng tổng số ca nhiễm lên 12.793 trường hợp. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.